quý anh chị và các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho quý anh chị và các bạn là cách nào mà để thay cái radiator của cái xe Mercedes 2008 2008 Mercedes E350. Ok, thì cái này nó hơi khó một tí, thì mình sẽ hướng dẫn cho quý anh chị. Bây giờ trước tiên là mình mở nguyên một cái dàn này ra hết nè, xong mình nói sơ thôi. Mình mở cái fan nó ra thì mấy bi cái condenser của cái AC nó dính vô thì cái làm tới đâu mình chỉ tới đó thôi, tại cái này nó rất là khó, không có dễ làm. Ok, thì let's do together, let's see. Bây giờ trước mắt tiên là mình mở nguyên cái dàn này ra cho quý anh chị và các bạn coi. Ok, bây giờ mình sẽ không mình vừa làm mình vừa nói. Ok, làm tới đâu là mình nói tới đó, mà cái video này nó rất là dài thì maybe mình phải edit nó, mình cắt bớt nó nha, chứ nó dài quá là không có ai coi hết. Mình lấy cái máy này tray mình để đồ thì cho nó ốc rồi nó không có lộn xộn. Ok, bây giờ mình mở tới đâu mình mở tới đó, mở bên đây trước nha. Thằng này mở luôn con này, cứ mở ra hết, sợ gì. Cái nào nó hô thì mở ra hết luôn. Đây, socket number 10 nha quý anh chị và các bạn nha. Còn cái này là tôi nghĩ là cái toss 30. Ok, làm riết mình nhìn ốc biết luôn, khỏi cần phải. Ok, cái cover ngay đây mở ra, lấy đây là cái này là mấy cái clip thôi. Ok, cái này là cái nó còn dính cái thằng dropper này, mình try mình lấy nó ra mà nó chưa ra. Ok, này cái clip thôi chứ cái gì. Ok, nó ra ngoài xong. Bây giờ mình lấy mấy cái cover này ra, cái nào mà nó dướng mình lấy ra hết luôn, cái sợ gì hết. Tại cái xe này á tập nó rất là khó, nó không giống như mấy cái xe thường, nó là special. Đây có mấy cái clip cao su này nè, mình lấy ra cho nó trống. Thật sự là mình không cần phải lấy, nhưng mà mình lấy ra cho nó trống, mình dễ làm. Bước kế tiếp, bây giờ mình mở hai cái cao su bên đây ra của cái thằng này, là giật cái tim nhất là để nó bị gãy. Mở cái thằng này ra, lấy này ra, giật cái này ra. Ok, bây giờ cái thằng này nè quý anh chị và các bạn bị careful. Ok, cái thằng này nó là last, nó dễ gãy lắm, tại vì mình làm bao nhiêu chiếc mình biết, mình đụng vô là nó gãy thôi. Ok, bây giờ mình lấy cái nước coolant ra, mình train cái nước coolant ra trước. Ok, xong rồi mình để cái camera đây, mình quay ngược lại cho quý anh chị và các bạn coi cái cách mình làm, chứ mình là quay gì vô thì maybe win trước đi. Ok, dây điện của cái radiator fan, nếu mà muốn trống nữa một lát nữa mình sẽ hướng dẫn cho quý anh chị làm. Giật cái này, cái fan này ra trước nó trống luôn, làm cho nó dễ luôn để mình lấy ra. Lấy cái coolant fan này ra. Ok, trống nó có cái clip này nha quý anh chị các bạn, clip giống vậy này, mà lấy nó ra. Bên đây nó cũng có cái clip luôn, em quay bên đây cho quý anh chị các bạn coi. Rất là khó thấy tại vì cái camera mình nghĩ là mình để vậy thôi, chứ nếu mà mua nó là sự ảo quải luôn. Ok, đây nó có clip giống vậy luôn. Right here. Ok,
Ok, bây giờ mình try mình lấy cái cooling fan này ra, nó gọi là cooling fan hoặc là radiator fan này giống nhau hết. Ok, be careful cái ống cao su này. Ok, mình dỡ nó lên thôi. Bên dưới vậy nó có mấy cái clip ở dưới á. Dỡ nó ra cho nó thoáng, cho nó trống mình dễ làm cái gì đó. Tại vì mấy cái xe đời này đó nó bằng cao su không à, cho nó làm dễ bể lắm. Mình đụng sơ sơ nó mới là nó bị bể, nó gãy, mình xây cái này mình lấy nó ra. Ok, xong bây giờ mình lấy ra, bắt đầu mình try mình lấy cái coolant ra. Cái này không có dễ đâu nha quý anh chị các bạn nha, thấy nó vậy chứ không phải dễ đâu nha. Nó có cái luồng coolant fan over there ngay cho cái góc bên phải đỏ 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 là cái đó đó. Ok, bây giờ mình không cần cái đó luôn, mình giật trực tiếp ra luôn. Ok, giật trực tiếp từ cái ống đó luôn cho nó chảy ra cho nó lẹ. Bây giờ mình quay qua bên đây tí. Yeah. Ngay chỗ này nó có cái ống nè, không biết quý bạn thấy không, cái tay tôi nè. Ok, giờ mình tiếp tục mình làm, lấy cái clip ra. Ok, mình lấy ra mình cho nước nó chảy ra hoài trước. Rồi mình lấy cái tay mình cho nó ra coolant nó ra, mình lấy đồ mình hứng, còn lấy cái bucket hứng nha các bạn nha. Make sure nó không có chảy ra ngoài messy nha. Đó, coolant nó ra đó. Đem coolant ra. Bây giờ mình đợi nước coolant nó ra, mình mở mấy cái ống này ra hết cho nó trống. Ok, cái ống này cũng giống nhau thôi, lấy đâu thử nó ra. Rồi mấy clip ra, cái clip này đó mình muốn gắn vô cũ cho lại thì mình gắn, còn gắn mình gắn clip mới, tại vì mấy cái radio mới là thường nó có mấy clip hết. Ok, sao mình không có sợ. Cài nó ra, cài ngay cái này nó có miếng sắt đó. Giật nó ra thôi. Còn một ống bên kia nữa. Bây giờ cái phần bên đây là phần nhớt, hai cái ống này là ống nhớt, là mình nại cho nó ra luôn. Tại cái coolant mình bỏ ấy này quay mình không có sử dụng lại. Ok, cái coolant right rồi nó chảy ngay chỗ này, lát mình mở ra cho quý anh chị và các bạn coi. Đây này, xe 2008 là 12 năm thì nó chảy là cũng đúng rồi. Đây mình lấy cái clip ra. Mình giật cái ống nhớ ra. Cái này là một cái tranh máy xanh đó. Bên đây cũng có cái clip như vậy luôn. Giật cái này như này. Ok, mình kéo nó lên thôi. Sao mình giật cái ra. Chia ra dưới cái clip chớn chớn.
Vậy ra. Ok, ra luôn rồi. Ok, bây giờ còn cái ống bên đây nữa. Mình quay cam xích hơi kìm kéo ra. Ok, that's it. Clip ra ngoài luôn. Yeah, that's it. Ok. Rồi, xong bây giờ mình lấy cái radiator ra. Mình make sure nó free hết, mình lấy nó ra. Ok các anh chị, sau này mình lấy mấy cái ống này ra, mình lấy mấy cái clip ra thì mình dỡ nó lên, mình đẩy nó ra cho nó thoáng. Có mấy cái clip cao su dưới mình dỡ ra kéo nó lên. Ok, đẩy nó lên. Rồi gửi nó ra. Yeah. Rất là dễ. Dễ cũng không dễ mà khó cũng không khó. Ok, nếu mà biết làm thì dễ, còn không biết làm thì là cho khó thôi, chứ thật sự là cũng không khó gì mấy đâu, nhưng mà chỉ có thời gian thôi. Ok, xong mình cầm ra ngoài, mình sẽ chiếu cho quý anh chị các bạn coi lý do tại sao nó leak. Đây là cái thùng coolant nước cũ, cái thùng radiator nước cũ leak cái chỗ này nè quý anh chị, các bạn thấy không, ngay ngón tay tôi nè, nó dọc dọc lên là chảy nè, thấy không? That's why mà nó cứ chảy nước coolant, nó chảy chậm mà ông anh bạn mình ông nói là tại sao cái xe này nước coolant nó hao, thì mình dòm đây mình thấy nó chảy đây nè. Ok, xong mình mua cái radiator mới cho ảnh nè. Ok, rồi xong giờ mình gắn cho anh, make sure nó xem everything là xem, mình hy vọng là nó được xem, nó big difference. Ok, mình nhìn mình thấy là nó ok rồi, bây giờ mình ráp vô cho ảnh thôi. Ok, ok quý anh chị cho các bạn, bây giờ mình bỏ cái radiator mới vô. Ok, thì nó cũng dễ lắm, mình bỏ vô từ từ cái này thôi, còn nó có cấn chỗ nào mình bỏ vô đó thôi. Ok, bỏ vô make sure mình bỏ cái mấy cover vô trở lại nha quý vị và các bạn nha. Ok, bây giờ mình bỏ xuống này, make sure cái này thay cái radiator mới, nhìn đã không? Make sure là mình phải line up cái mount của nó, hai cục rubber dưới nha quý anh chị và các bạn nha. Thò tay xuống để nó thả đúng vô cái chỗ của nó. Ok, này đúng bỏ vô cái rubber của nó nha, không phải là nó không vô á, mình làm mà nó cấn á, cấn là mất thời gian của mình lắm á nha, nguy hiểm lắm á. Thằng này nó cũng vô luôn, thì bây giờ cái condenser vô rất là dễ, hết cấn thì kéo nó vô cho condenser vô trước cho nó vô đều hai bên nha. Ok, xong mình lít condenser vô trước cái này đó, thấy không? Giờ mình bỏ hàng này vô luôn, bắt đầu mình bỏ cái dropper vào thì cái gì nữa. Yeah. Cái thằng này là cái thằng nó gọi là cái thằng cooler, transmission cooler or engine cooler, doesn't matter. Đằng kia là transmission, thằng này là cooler, engine cooler. Ok, thằng này lift lại cái rubber với lại nha mấy cái bỏ vô như vậy. Ok, quý anh chị nghe các bạn nghe không, clip lại đó là nó perfect, còn nó không clip là không được nha quý anh chị và các bạn nha. Ok, thằng này nó là còn su mà không có cứng được nè quý. Ok, bây giờ mình bỏ cái condenser, cái radiator fan vô trước, xong rồi bắt đầu mình mới bỏ cái ống nước vô sau, tại cái ống nước rất là dễ. Ok, bây giờ mình bỏ cái radiator fan vô nha quý anh chị và các bạn nha. Cái video này tôi nghĩ là mình sẽ bỏ lên liền cho quý anh chị và các bạn coi liền. Thường mấy cái video mà mấy cái xe mà special này mình phải bỏ lên liền. Video tôi làm cái video này thì maybe thứ ba anh có thể anh coi được. Tôi sẽ làm liền cái video này, nó là special. Ok, bây giờ mình make sure là ở dưới nó vô trước nha quý anh chị và các bạn nha.
Ok quý anh chị và các bạn, bây giờ mình bỏ cái clip vô cho quý anh chị và các bạn coi. Cái clip này có cái thế nó bỏ vô rất là dễ. Cái này là cái clip của nó. Ok, mình bỏ kiểu này nè. Ok, mình nghiêng về mé bên trong cái trình máy là thấy không, mình đẩy nó vô thì nó dễ hơn, thấy không, rất là nhẹ nhàng. Còn không biết là đẩy hoài nó không vô. Ok, bây giờ xong phần đó. Giờ cái phần này, cái ống này mình tha miếng mỡ bò cho nó dễ vô. Ok, xong mình đẩy lại, mình clip nó vô thôi. Có cái clip sẵn bên đây thôi nè. Để mình quay cái camera qua đây một tí. Ok, mỗi lần mà quay camera ra là nó muốn rớt không à. Yeah. Rồi lấy cái tay mình đẩy mạnh nó vô thôi. Đó, nghe clip không, bên đây cũng giống nhau. Cái này không biết cái gì các bạn thấy không, đây giống nhau. Yeah. Đẩy nó vô. Ok, xong cái plug này bỏ nó vô. That's it. Bây giờ mình bỏ cái cover vô cho lại, xong rồi mình bỏ cái miếng sắt lên. Ok, cái miếng cover này thấy nó đơn giản vậy chứ không phải dễ đâu nha, phải bỏ vô đúng của nó nha. Ok, giờ mình bỏ vô cho lại nè. Ok, clip nó vô. Cái hai cái rubber này nè, cái đỏ đỏ này nè, nó nằm vô ngay cái rari rồi nha. Nha. Mình chiếu cho quý anh chị và các bạn coi. Here. Nè, cái rubber nè, ngay ngón tay tôi nè, nó nằm trên cái lỗ của cái rari rồi. Ok, ok, yes. Okay, nó mới nó không xuống mà mình đè cho nó xuống không sao hết, xuống. Ok, ok, rồi bắt ốc vô trở lại, nó 6 ốc thôi. Ok, bắt được một con, hai con. Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho quý anh chị mình bắt vô hết. Coi như là bây giờ mình làm gần xong rồi. Bây giờ mình bắt vô cho loại, mình siết hai ốc này với 6 ốc, 8 ốc này là xong. Mình bắt mấy con lại vô. Mình để cái này sẵn ra, mình hai ốc này nằm hai bên nha quý anh chị. Mình muốn làm cái video nó ngắn, mình không muốn làm dài. Ok, giờ mình siết mấy cái này vô cho loại nữa là xong. Xong cái phần này, cái cover này thì mình bỏ vô cho loại này, bỏ vô đây mình clip nó lại cho. Ok, cái này là lát mình sẽ bỏ cái clip mới vô, không sao hết, mình có clip mới nhiều lắm. Cái clip này xài là được thì xài, còn không xài là mình cho cái clip mới vô nha. Bên đây cũng vậy luôn. Rồi mình xong mình ra mình chào quý anh chị. Tại cái video này mình muốn làm dài, xong rồi mình đổ nước cooling vô. Ok quý anh chị và các bạn, mình thay cái radiator này xong rồi. Ok, tôi nghĩ chắc chừng tiếng rưỡi gì đúng không, thì ra đi vô luôn khoảng chừng ra khoảng 1 tiếng rưỡi là maximum thôi chứ không có lâu. Ok, thì bây giờ mình quý anh chị đổ nước cooling vô, make sure coi nó có leak chỗ nào hay không. Make sure là cooling, một là mình mua của dealer, hai là mình mua cái loại là green cooling, mà cái loại mà nó để là OEM cho mấy cái xe European car này nè, nó gọi là OEM. OEM là cái gì? OEM là Original Equipment Manufacturer chứ không có là cái gì hết. Ok, cảm ơn quý anh chị và các bạn rất nhiều đã dành chút thời gian đã theo dõi cái video của mình. Hẹn là quý anh chị và các bạn cái next video. See you next video. Ok.